Hãy tưởng tượng trái đất như một sinh vật sống, với những dòng sông là mạch máu của nó. Những dòng nước này không chỉ đơn thuần là những vết xanh trên bản đồ, chúng là những dòng chảy không ngừng, mang theo sức sống, năng lượng và sự kết nối đến mọi ngóc ngách của hành tinh. Từ những đỉnh núi phủ tuyệt trắng cho đến những vùng đồng bằng rộng lớn, sông ngòi len lỏi qua mọi địa hình, tạo nên những cảnh quan tuyệt đẹp và nuôi dưỡng sự sống ở khắp nơi. Những dòng sông là những kênh quan trọng mang sự sống đi khắp nơi. Chúng vận chuyển nước ngọt, khoáng chất và phù sa, giúp cây cối xanh tươi, đồng ruộng màu mỡ và các loài động vật có môi trường sinh sống lý tưởng. Không có sông, nhiều vùng đất sẽ trở nên khô khan, sự sống sẽ khó tồn tại. Những thủy lộ này không chỉ là những dòng suối, chúng là cái nôi của nền văn minh và là nhân chứng cho lịch sử loài người. Dọc theo các dòng sông lớn như Nile, Tigris, Euphrates, Indus hay Mekong, những nền văn hóa rực rỡ đã hình thành, phát triển và để lại dấu ấn sâu đậm trong lịch sử nhân loại. Sông là nơi con người tu họp, trao đổi hàng hóa, chia sẻ tri thức và xây dựng cộng đồng. Trong hàng thiên kỷ, chúng ta đã xây dựng thành phố, trồng trọt và định hình văn hóa dọc theo bờ sông. Những thành phố lớn như Cairo, Paris, London hay Hà Nội đều phát triển bên cạnh những dòng sông lớn, tận dụng nguồn nước và đất đai màu mỡ để phát triển kinh tế, văn hóa và xã hội. Sông không chỉ là nguồn sống mà còn là nguồn cảm hứng bất tận cho nghệ thuật, âm nhạc và truyền thuyết dân gian. Sông là những con đường nhộn nhịp cho các hệ sinh thái, hỗ trợ mọi thứ từ sự sống vĩ mô đến những loài cá lớn nhất. Dưới mặt nước, hàng triệu sinh vật nhỏ bé sinh sống, tạo nên một chuỗi thức ăn phong phú. Trên bờ, chim chóc, thú rừng và con người cùng nhau tận hưởng nguồn lợi mà sông mang lại. Mọi dòng sông là một thế giới thu nhỏ, nơi các loài sinh vật phụ thuộc lẫn nhau để tồn tại. Dòng chảy của chúng kết nối rừng, đồng bằng và môi trường sống, đảm bảo một hành tinh khỏe mạnh. Sông là cầu nối giữa các hệ sinh thái, giúp duy trì sự cân bằng tự nhiên và hỗ trợ quá trình tuần hoàn nước trên toàn cầu. Khi một dòng sông khỏe mạnh, cả khu vực xung quanh cũng phát triển thịnh vượng. Sự thay đổi của dòng sông qua các mùa cũng là một phần quan trọng của vòng đời tự nhiên. Khi nước dâng cao vào mùa mưa, sông mang phù sa bồi đắp cho đất đai, tạo điều kiện cho cây trồng phát triển. Khi nước rút, những bãi bối màu mỡ lại xuất hiện, trở thành nơi sinh sống lý tưởng cho nhiều loài động vật và thực vật. Mối liên hệ của chúng ta với sông rất sâu sắc, nước duy trì sự sống, truyền cảm hứng cho chúng ta và định hình ký ức của chúng ta. Nhiều thế hệ đã lớn lên bên dòng sông, gắn bó với những kỷ niệm tuổi thơ, những câu chuyện kế bên bờ nước và những lễ hội truyền thống gắn liền với sông. Nhưng ngày nay, những huyết mạch này đang gặp khủng hoảng. Sự phát triển quá mức, khai thác tài nguyên không kiểm soát và biến đổi khí hậu đã khiến nhiều dòng sông bị thu hẹp, cạn kiệt hoặc thay đổi dòng chảy tự nhiên. Những dòng sông từng được cho là vĩnh cửu đang cạn kiệt, ô nhiễm hoặc biến mất hoàn toàn. Rác thải, hóa chất và nước thải công nghiệp đã làm cho nhiều dòng sông trở nên độc hại, đe dọa sự sống của cả con người lẫn động vật. Đây không phải là một vấn đề xa vời, nó đang xảy ra ngay bây giờ, đe dọa sự cân bằng của tự nhiên và sự tồn vong của chính chúng ta. Khi sông chết, các hệ sinh thái sụp đổ, nguồn nước sạch trở nên khan hiếm và cuộc sống của hàng triệu người bị ảnh hưởng nghiêm trọng. Sự mất mát của những dòng sông lớn là một lời cảnh báo về tình trạng của hành tinh chúng ta. Đó là dấu hiệu cho thấy chúng ta cần thay đổi cách sống, cách sử dụng tài nguyên và cách bảo vệ môi trường. Nếu chúng ta bỏ qua nó, chúng ta có nguy cơ mất đi chính nền tảng của sự sống. Không chỉ là mất nước, mà còn là mất đi văn hóa, ký ức và tương lai của các thế hệ sau. Thời điểm để chú ý là bây giờ. Chúng ta cần hành động để bảo vệ những dòng sông, để chúng tiếp tục chảy mãi, nuôi dưỡng sự sống và truyền cảm hứng cho nhân loại trong hàng ngàn năm tới. Các dòng sông của chúng ta đang cạn kiệt, không chỉ vì biến đổi khí hậu mà còn bởi chính cách con người sử dụng nước. Những dòng nước từng chảy mạnh mẽ qua các vùng đất, nuôi dưỡng hệ sinh thái và cộng đồng, giờ đây đang dần biến mất trước mặt chúng ta. Chúng ta đang lấy nhiều nước hơn mức tự nhiên có thể bù đắp. Hàng triệu lít nước bị rút ra mỗi ngày để phục vụ sản xuất, sinh hoạt và phát triển, khiến các dòng sông không còn đủ thời gian để tự phục hồi. Nông nghiệp là thủ phạm lớn nhất, chuyển hướng một lượng lớn nước để tưới tiêu, đặc biệt là ở các vùng khô hạn. Những cánh đồng rộng lớn, xanh tốt nhỏ nước sông, nhưng cái giá phải trả là dòng chảy tự nhiên bị gián đoạn, làm thay đổi toàn bộ hệ sinh thái quanh sông. Không chỉ nông nghiệp, các thành phố và ngành công nghiệp cũng khai thác mạnh mẽ, gây thêm áp lực cho các dòng sông. Các nhà máy, khu công nghiệp và khu dân cư ngày càng mở rộng, kéo theo nhu cầu nước tăng cao, khiến nguồn nước sông ngày càng cạn kiệt. Các hoạt động lãng phí, đường ống rò rỉ, tưới tiêu không hiệu quả và sử dụng hàng ngày bất cần, làm trầm trọng thêm vấn đề. Nhiều nơi, nước bị thất thoát trước khi đến được nơi cần thiết, hoặc bị sử dụng một cách lãng phí mà không ai nhận ra hậu quả lâu dài. Khi nước thượng nguồn bị rút cạn, các đoạn hạ lưu khô cằn, đôi khi không bao giờ đến được biển. Điều này không chỉ ảnh hưởng đến dòng chảy, mà còn làm mất đi nguồn sống của các loài động thực vật phụ thuộc vào nước ngọt. Các đồng bằng bị thiếu nước và trầm tích, dẫn đến mặt đất và xâm nhập mặn. Khi nước ngọt không còn đủ để đẩy lùi nước biển, các vùng đất màu mỡ dần bị nhiễm mặn, đe dọa sản xuất nông nghiệp và sinh kế của hàng triệu người. Chúng ta đang phá vỡ một chu kỳ tự nhiên đã tồn tại hàng thiên niên kỷ.
Dòng sông không chỉ là nguồn nước mà còn là mạch sống kết nối các hệ sinh thái, văn hóa và lịch sử của con người. Hậu quả có thể nhìn thấy, lòng sông khô cạn, họ cạn kiệt và hệ sinh thái sụp đổ. Những cảnh tượng này không còn xa lạ ở nhiều nơi trên thế giới, là lời cảnh báo rõ ràng về sự mất cân bằng mà chúng ta đang gây ra. Việc sử dụng không bền vững của chúng ta làm cho các dòng sông mất đi mục đích của chúng và đe dọa mọi thứ phụ thuộc vào chúng. Khi sông cạn, không chỉ nước mà cả sinh kế, văn hóa và tương lai của cộng đồng ven sông cũng bị đe dọa nghiêm trọng. Chúng ta phải suy nghĩ lại cách chúng ta sử dụng nước trước khi quá muộn. Mỗi hành động, dù nhỏ, đều góp phần vào bức tranh lớn. Nếu không thay đổi, những dòng sông sẽ chỉ còn lại trong ký ức và chúng ta sẽ phải đối mặt với một tương lai thiếu nước, thiếu sự sống. Các đập hứa hẹn an ninh nguồn nước, năng lượng sạch và kiểm soát lũ lụt, nhưng phải trả giá đắt. Đối với nhiều quốc gia, việc xây dựng đập được xem là biểu tượng của tiến bộ, là giải pháp cho các vấn đề về nước và điện, đồng thời giúp bảo vệ cộng đồng khỏi thiên tai. Tuy nhiên, đằng sau những bức tường bê tông vững chắc ấy là những hệ lụy sâu xa mà chúng ta không thể bỏ qua. Bằng cách chặn các dòng sông, các đập biến các hệ sinh thái năng động thành các hồ chứa nước tù động. Những dòng nước từng chảy xiết, mang theo phù sa và dưỡng chất, giờ đây bị giữ lại, khiến môi trường sống của vô số loài sinh vật bị thay đổi hoàn toàn. Sự chuyển đổi này không chỉ ảnh hưởng đến cá và động vật thủy sinh, mà còn làm thay đổi cảnh quan, khí hậu vĩ mô và trụ trình nước của cả khu vực. Điều này làm gián đoạn chu kỳ lũ lụt tự nhiên, rất quan trọng đối với sự sống và nông nghiệp ở hạ lưu. Lũ lụt định kỳ không chỉ bởi đập phù sa màu mỡ cho đồng ruộng, mà còn duy trì sự đa dạng sinh học của các vùng đất ngập nước. Khi dòng chảy bị kiểm soát quá mức, đất đai trở nên khô cằn, năng suất nông nghiệp giảm sút và các cộng đồng phụ thuộc vào sông ngòi phải đối mặt với nhiều khó khăn hơn bao giờ hết. Đập giữ lại trầm tích, làm cạn kiệt các đồng bằng và gây xói mòn ở hạ lưu. Phù sa bị mắc kẹt phía sau đập, không thể tiếp tục hành trình nuôi dưỡng các vùng đất thấp, khiến bờ sông và bờ biển ngày càng bị xói lổ. Điều này không chỉ đe dọa đến môi trường mà còn ảnh hưởng trực tiếp đến sinh kế của hàng triệu người dân sống dựa vào nguồn tài nguyên này. Đồng bằng sông Cửu Long, chẳng hạn, đang bị thu hẹp do các đập thượng nguồn giữ lại trầm tích. Những cánh đồng lúa phì nhiêu và hệ sinh thái đa dạng của vùng châu thổ này đang dần biến mất, đe dọa an ninh lương thực và sinh kế của hàng triệu người dân. Sự thay đổi này còn làm tăng nguy cơ xâm nhập mặn, khiến nước ngọt trở nên khan hiếm hơn. Các loài cá di cư như cá hồi và cá tầm bị chặn không thể sinh sản, dẫn đến sự sụp đổ của quần thể. Những con cá này từng vượt hàng trăm cây số để tìm nơi để trùng, nhưng giờ đây, hành trình của chúng bị cắt đứt bởi những bức tường bê tông. Sự suy giảm số lượng cá không chỉ ảnh hưởng đến đa dạng sinh học mà còn làm giảm nguồn thực phẩm và thu nhập của các cộng đồng ngư dân. Các thằng cá hiếm khi giải quyết được vấn đề. Dù được thiết kế để giúp cá vượt qua đập, nhưng phần lớn các loài cá không thể sử dụng hiệu quả các công trình này. Nhiều loài cá nhỏ hoặc yếu hơn bị mắc kẹt, không thể tiếp tục chu kỳ sống tự nhiên, dẫn đến sự suy giảm nghiêm trọng của quần thể cá bản địa. Đập chia cắt các hệ sinh thái sông, làm giảm đa dạng sinh học và phá vỡ các mạng lưới sự sống phức tạp. Những loài động vật, thực vật từng phụ thuộc vào dòng chảy tự nhiên giờ đây phải đối mặt với nguy cơ tuyệt chủng. Sự mất cân bằng này còn lan rộng ra các hệ sinh thái lân cận, ảnh hưởng đến toàn bộ chuỗi thức ăn và sự ổn định của môi trường. Trong khi các đập mang lại lợi ích, chi phí ân của chúng lại tàn phá các dòng sông và những người phụ thuộc vào chúng. Nhiều cộng đồng từng sống hòa hợp với sông nước này phải đối mặt với nghèo đói, mặt đất canh tác và nguồn nước sạch. Những thay đổi này không chỉ là vấn đề môi trường mà còn là thách thức xã hội và kinh tế lớn lao. Chúng ta phải cân bằng nhu cầu của con người với sức khỏe của các dòng sông. Việc phát triển phải đi đôi với bảo tồn, để các thế hệ tương lai vẫn có thể hưởng lợi từ những dòng sông khỏe mạnh, giàu sức sống. Điều này đòi hỏi sự hợp tác giữa các quốc gia, các nhà khoa học, cộng đồng địa phương và các nhà hoạch định chính sách. Tương lai tùy thuộc vào những lựa chọn thông minh hơn, bền vững hơn. Chỉ khi chúng ta nhận thức đầy đủ về tác động của các đập và tìm kiếm các giải pháp hài hòa, chúng ta mới có thể bảo vệ được cả nguồn nước và sự sống cho hành tinh này. Các dòng sông không chỉ bị sử dụng quá mức, chúng còn bị ô nhiễm. Nước thải chưa được xử lý và dòng chảy giàu chất dinh dưỡng thúc đẩy sự phát triển của tạo ra các vùng chết nơi không có gì sống sót. Chất thải công nghiệp thêm các hóa chất độc hại và kim loại nặng, tích tụ trong trầm tích và các sinh vật sống. Những chất độc này di chuyển lên chuỗi thức ăn, đe dọa động vật hoang dã và sức khỏe con người. Dòng chảy nông nghiệp mang theo thuốc trừ sâu và phân bón, trong khi nước mưa đô thị mang theo dầu, nhựa và kim loại. Chất thải nhựa từ chai lồ đến vị nhựa làm tắc nghẽn các dòng sông trên toàn thế giới. Kết quả, chất lượng nước suy giảm, hệ sinh thái chết dần và nước không an toàn cho con người. Ô nhiễm biến những dòng sông sôi động thành những kênh độc hại. Làm sạch có nghĩa là ngăn chặn ô nhiễm tại nguồn. Các dòng sông của chúng ta xứng đáng được đối xử tốt hơn. Biến đổi khí hậu đang làm trầm trọng thêm mọi mối đe dọa đối với các dòng sông của chúng ta. Hạn hán làm giảm lưu lượng sông, trong khi mưa lớn gây lũ lụt và xói mòn.
Các sông băng và tuyết tích rất quan trọng cho nguồn nước mùa hè đang tan chảy, tạm thời tăng lưu lượng nhưng dẫn đến mất mát lâu dài. Nhiệt độ cao hơn làm tăng sự bay hơi và giảm oxy trong nước, gây căng thẳng cho đời sống thủy sinh. Các dòng sông trở nên khó đoán, dao động giữa hạn hán và lũ lụt. Quản lý nước khó hơn bao giờ hết. Các quy tắc cho các dòng sông đang thay đổi nhanh chóng. Biến đổi khí hậu không phải là một mối đe dọa xa vời, nó đang ở đây, đẩy các dòng sông đến bờ vực. Chúng ta phải thích nghi và hành động ngay bây giờ. Ở Việt Nam, sông Mekong và sông Hồng đang gặp khủng hoảng. Dòng chảy tự nhiên của sông Mekong bị gián đoạn bởi các đập thượng nguồn, giữ lại trầm tích và làm thu hẹp đồng bằng. Nước mặn xâm nhập, làm nhiễm độc cây trồng và nước uống, trong khi quần thể cá giảm mạnh. Sông Hồng cũng đối mặt với các vấn đề tương tự, các đập giữ lại phù sa, buộc nông dân phải dựa vào phân bón hóa học, ô nhiễm đô thị và công nghiệp biến các đoạn sông thành công rãnh lộ thiên. Đời sống thủy sinh bị tàn phá và nước thường không an toàn. Những dòng sông này từng là biểu tượng của sự trù phú, giờ đây phải vật lộn để duy trì sự sống. Sự suy giảm của chúng đe dọa an ninh lương thực, sinh kế và bản sắc văn hóa. Sông Mekong và sông Hồng là những ví dụ địa phương về một cuộc khủng hoảng toàn cầu. Số phận của chúng là một lời cảnh báo cho tất cả chúng ta. Câu chuyện này đang lặp lại trên khắp thế giới. Sông Colorado, nguồn sống của miền Tây Nam nước Mỹ, đang bị khai thác quá mức và dần cạn kiệt. Các hồ chứa như hồ Meade đang ở mức thập kỷ lục. Dòng sông này thường không thể chảy ra biển được nữa. Sông Nile, từng là huyết mạch của Ai Cập, đang phải chịu áp lực lớn từ các đập nước và nhu cầu sử dụng ngày càng tăng, gây ra căng thẳng quốc tế. Sông Hoàng Hà của Trung Quốc đôi khi khô cạn trước khi chảy ra đại dương. Biển Aral gần như đã biến mất sau khi các con sông đổ vào nó bị chuyển hướng. Trên khắp các châu lục, việc khai thác quá mức, các đập nước và biến đổi khí hậu đang đẩy các dòng sông đến bờ vực sụp đổ. Đây không phải là những trường hợp riêng lẻ, mà là một xu hướng toàn cầu. Các dòng sông của chúng ta đang gặp nguy hiểm, và cả thế giới cần phải hành động. Khi các con sông biến mất, hậu quả sẽ lan rộng khắp mọi nơi, hệ sinh thái sẽ sụp đổ, cá biến mất, chim và các loài động vật khác không còn thức ăn, và sự đa dạng sinh học giảm mạnh. Hàng tỷ người sẽ mất đi nguồn nước sạch, khiến nước trở nên khan hiếm và đắt đỏ. An ninh lương thực sẽ lung lay khi hệ thống tưới tiêu bị hỏng và nghề cá suy giảm. Kinh tế sẽ bị ảnh hưởng nặng nề, thương mại, công nghiệp và du lịch đều phụ thuộc vào những dòng sông khỏe mạnh. Việc làm biến mất và các cộng đồng sẽ đối mặt với sự bất ổn. Thiếu nước sẽ gây ra xung đột giữa nông dân và thành phố, và thậm chí giữa các quốc gia. Sông không chỉ là nước, chúng là xương sống của nền văn minh. Sự mất mát của chúng là một cuộc khủng hoảng của con người, không chỉ là một vấn đề môi trường. Chúng ta có nguy cơ mất tương lai nếu chúng ta để các dòng sông chết. Bảo vệ sông là bảo vệ chính chúng ta, mức độ nguy hiểm không thể cao hơn. Vẫn còn hy vọng nếu chúng ta hành động ngay bây giờ. Bảo tồn nước bắt đầu từ nhà sửa chữa Rory, sử dụng nước một cách khôn ngoan và chọn các thiết bị hiệu quả. Nông nghiệp phải hiện đại hóa, tưới nhỏ giọt và cây trồng phù hợp với khí hậu giúp tiết kiệm nước. Ô nhiễm phải được ngăn chặn tại nguồn, thực thi các quy định xử lý nước thải và giảm sử dụng nhựa. Khôi phục các vùng đất ngập nước và vùng lũ để làm việc với tự nhiên, không chống lại nó. Trong một số trường hợp, việc loại bỏ các đập lợi thời có thể phục hồi sức khỏe của sông. Mọi người đều có vai trò cá nhân, cộng đồng, ngành công nghiệp và chính phủ. Chữa lành các dòng sông đòi hỏi hành động tập thể và sự tôn trọng mới đối với giá trị của nước. Hãy đảm bảo các dòng sông chảy mãi cho các thế hệ, mang lại sự sống, sức khỏe và thịnh vượng. Thời điểm để hành động là bây giờ, tương lai của chúng ta phụ thuộc vào nó.